Yun, no? Yun. Tutuloy natin, guys. Shoutout yan. Yahoo! Alright. Hello, guys. Welcome to my vlog. Nandito na tayo sa Vietnamese Hall. Palengke ng tindahan ng Vietnam community. Ito ang tindahan ang ano nila, community ng Vietnam. Ayan, guys. Napakita na po na ito sa mangilang vlog ko. Dalawang beses na yata. Yan, sa kanila lahat to. Yan, guys, oh. Yan, hali 8. Hali 8 pala. 8 hali pala itong ano ng Vietnam. Dito tayo mag-umpisa sa hali 8 para makita nyo, guys. At sa pagupitan lang naman ako pupunta. Okay, salamat. Samahan nyo ko, guys. Yan, maraming paggupitan dito, guys. Bilihan ng mga pagkain. Yan, bilihan ng pagkain, kung ano-ano. Yan, paggupitan. Mga accessories pala yan. Tattoo, yan, paggupitan, tattoo, yan, yan lahat. Yan, paggupitan. Yan, sapatos. Yan, tsinelas. Marami dito, guys. Big handle, ano ba tawag yan? Gross handle sa German. Yung supplier sila, big supplier. Sila nagsusupply ng mga palipalingkid dyan sa labas ng sa mga store sa Berlin. Big handle. Big supplier pala. Big handle. Supplier pala. Yan, paggawa ng palinis ng kuko. Yan ang ano nila. Marami dito. Hindi lang Vietnamese dito, may Indian, may Thailander, may Koreano pa nga dito. Yan, mga accessories naman ng bra, panty, o yan, mga damit-damit. Yan, mga pangbabaeng, yan, mga sunglasses, belt. Cellphone, marami din dito. Paggawaan ng cellphone, mura-mura. Ayan, mga damit pang babae, dyan lahat. Oh. Yan, kikita nyo yan, guys. Yun. Yun, ang isang hali lang to. Hali 8 lang to. Yung iba, ganun din. Pero maraming tao dito, maraming bumibili. Yan, mga sombrero. Yun guys, ang Vietnamese community, Vietnamese market. Ang big supplier sila sa lahat ng ano. Yung mga bentahan din ng relo, meron din yan. Yan. Yung mga smoke, may kwentas, ano dyan. Yan. Yun. Yan guys, marami dito. Mga laruan. Mga bag, yan. Yan. Yan, tapos na ang hali 8. Yan. Yan ang hali 8 guys. Whole 8. Tawag. Ano? Whole 8. Yan guys, pupunta tayo sa dulo. Doon ako magpapagupit sa suki ko. Yan ang hali. Hali din yun. Hali din yan. Yan din ang hali. Ito. Maraming naman malingkid dito guys pag linggo. Yan mga hali D. Yan. Iba yung hali 8, may iba pang hali, ano, hali D, hali A, ABCD, ganun. Ito naman yung hali 1.
Hali 1, katulad yan ng pinasok natin, hali 8. Ganun din. Ang mga paninda, ganun din lang. Yan. Yan, ang hali 1. Lahat doon din yan. Paggawaan ng cellphone, bilihan ng cellphone, nandiyan din lahat. Pero direkta na tayo sa pagupitan. Guys, para maganda naman ang kasi papagod na ako. At mamaya ulit, magbibideo ulit tayo pabalik. Kasi tanghaling tapat na. Alas 12 na yata ngayon. Mag-aalas 12 pa lang. Yan din, ang ibang hali din dyan. Meron pa sa likod niyan. Hindi ka kalimutan ko pa yung tubig ko, guys. Ito man, guys, yung hali 2. Dongsan Center hali 2. Yan, parehas din. Yan, mga paninda nila dyan. Ganun din sa pinasok natin. Dito ang suki ko sa pagupitan, hali 3. Hall 3. Hali kasi sa tawag sa hall sa German, hali. Sa English, hall. Damit, karamihan dyan, damit naman dyan sa kabila na yan. Sila nagsusupply ng mga damit sa mga tindahan sa mga mall. Sila supplier. Ayun guys, dito na tayo sa hall 3. Ayun. Guys. Gross handle is big supply. Big supplier. Ayun guys. Yan dyan naman puros damit-damit ng mga yan dyan. Pero hindi na natin ipapasokin yan guys. Dito lang tayo. Dito kasi yung yung suki kong pagupitan. Yan, mga laruan, bike, damit, bags, stuff toys. Yan, sunglasses, andyan lahat. Yan, sapatos. Yan, mga sapatos. Yun. Yan guys. Yan. May smoke. Sing-sing. Kwentas. Ayan. Dito na yung ko. Dito na yung pagupitan ko. Okay guys, itutuloy natin mamaya guys. Okay, maraming salamat. Yun guys, at nandito na tayo sa pagupitan. Pagupit lang tayo. Yun guys. Dito na yung yung suki kong pagupitan. Yan lang kayo guys. At hihintayin ko lang yung magugupit. May ginawa pa yan. Yun.
Đúng rồi em vẫn làm. Yeah. Yeah. Okay. Du kommer bei mir nächste Mal, ja? Ja, muss ich ja. Okay, wenn meine Karte. Okay. Ja. Vielleicht die Werbung weiter, finde ich auch. Werbung machen? Ja. Okay. Ja. Aber nur wenn er gut schneidet. Ja. Sehr gut. Ja. Nice Angebot. Gut Angebot. Ja. Wenn du Kunden bringen mir, dann ich immer Ach so. Angebot für dich, ja? Okay. Ja? Isang pro ni kung ni medal sir ni. Okay. Ja. Ja. Haare und Strähnchen und Farbe. Die macht alles. Ja. Okay. Okay. Gut auch. Danke. Ja. Okay, danke. Ja, bisa auch mal eine von der. Eine. Eine Karte. Ja, das war die. Mein Gott. Okay, thanks. Danke, danke. Ich mache ein bisschen Werbung, ne? Okay. Ciao. Mach für mich. Ja, ja, genau. Ja? Okay. Ja. Bei dir ist hier hinter. Ja. Und vorne wieder Frisur. Und dann deine Kamera. Yung time check tayo guys, mag-alas 12 na. Ayun, time check. 12. Ja? Wo ist denn der Mann? Er hat mir gesagt, bring Wasser für mich. Was? Ist Wasser. Wasser? Okay, er bringen. Ich glaube. Ah. Ja, ich habe gesagt, ich kaufe Wasser noch da, aber er hat mir gesagt, nein, ist Wasser hier, hat mir Để gesagt. anh sang kêu bảo Đức Anh đưa cho ông nước. Ah, okay. Die Messung. So, no. No, so ja. Guck mal. Okay. Oh ja, vielen Dank, Meister. Du bist der Beste. Ja. Das ist okay, ja. Das ist Wasser Medium. Oh. Dankeschön. Ja? Ja. Musst du auch Farbe machen? Hä? Farbe nicht. Nee, Farbe nicht. Snook ist weiß. Wenn alles weiß, dann mache ich Farbe. Ja. Du einkaufen da, ja? Hä? Da einkaufen. Verstehe nicht. Dạ. Đức Anh ơi, giao dịch cho khách làm gì? Đức Anh ơi, giao dịch cho khách làm sao hay sao kìa? Cái giờ này con cứ lanh quanh ở trong này làm cái gì? Cơm. Du Guckenspiegel, ja? Du bist so, ich kann nicht machen.
mua đồ rồi đi tắm chứ. Here order local. Ha? Here kind of hard di Lassen. Schon alt. nein locken so. Ja. Locken. Warte mal kurz, ich trinke noch Wasser, ja? Ja, okay. Hello, bye. Có bộ quang không em? Dạ. Có bộ quang từ cắt cho em. Để em hỏi. Ich mache die 3, ja? Bisschen gut besser, ja? Mhm. Không có thể gọi đi được cắt. Em ạ. Cắt tóc nào thì cũng thể gọi. Tóc cháy cái đuôi ấy có làm lại không? Wie heißt du? Ý. Ja. Natasha Nguyên. Ha? Natasha? Dạ. Natasha làm ở Russia. Vietnam. Việt Nam luôn. À. Vietnam, Nakban pun Philippines. To Philippines. Ya. Philippines, Thái Lan, Việt Nam. Ya. Hoặc là Hmm. Việt Nam, Thái Lan, Philippines. Kleine Haus, kleine Kirsis. Ja. Ich denke, du bist Vietnam, war vorher. Du Ja, warst das sieht hier. so aus, ja. Und dann ich glaube, oh, du bitte, ich spreche in Vietnam. Ich kann nicht den Vietnam sprechen. Kann nicht. Das andere von Philippinen. Thái Lan. Thái Lan, du auch. Kennt? Ja. Thái Lan, du kannst sprechen? Nee, auch China, nicht. ja. But Vietnam here mirror ya. Mirror of Vietnam. Ja. Việt Nam hier, Sophia. Ya, Kapil. Philippines, Sophia. Nih. By me, my son, Vietnam grocer house. Schon grocer house. I mean, my son. Ja. Nào son? Hmm.
Cả cắt cả cuốn, cả cắt cả rũi. Rưỡi à? Rưỡi hả? Ừ. Cả cắt cả rưỡi hả? Rưỡi xem cắt lại cái rưỡi. Rưỡi nữa. Thế lại nhiều ra cả rồi. Lúc mà em năm thì bao nhiêu đấy? em ăn Alo. Yeah, master. Tao em ăn nhà đây năm thì nó đắt. em phải giữ cái thuốc này để Có chủ này cái là em của em. còn cái thuốc này chị đã mua 50 rồi chứ không phải là thuốc quản thuốc hoặc chỉ là thuốc của salon rồi mà cái thuốc này là chị đặt ở đặt ấy mà vậy thì tóc của em cũng như đình thuốc tốt thì tóc xoăn mà thì nếu mà em giữ không thì với em phải giữ là cắt 150. Với cắt trước, cắt trước. Thế thì bây giờ chị như này nhé, thôi chị ăn cốt cho em là 180. Nó rất là thị trường thường lượng nó phải 70, 60. Và đây là lượng thì chị đã lượng sang màu nâu mà em cũng phải xác định là mình phải mất 3 tiếng trở lên nữa. Có thời gian rồi. 3 tiếng trở lên không có 3 tiếng trở xuống đâu. Đấy, thế là bây giờ sẽ rưỡi trước và nhuộm sau và cắt cho em thì em sang tiệm to sẽ để chỗ đấy tiện của 150 thì em 150 cả nhuộm cả ấy hả? Rồi 150 cả nhuộm rồi 150 cả nhuộm đi sang đây chị bảo bạn này. Ai minute ba thì miss. Yeah, Em sang bảo họ tóc sau mình. Thằng bên những làm đâu được mà. Hả? Thằng bên Không những làm. không dây nhuộm và ép sao cho ép cho đấy. Kasut. Ta noch eine große Laden, ja? Yeah. Dann mach It's ich bad, das. huh? Soon. Ja. Mein letzter so here Ja. an der Seite. Mhm. Aber ist auch eure? Ja. Die gleiche Manager. Ja. Ah, okay. Bisschen kurz, ja? Ja, natürlich. So lange du nicht schneiden, ja? Monat. Monat? Ein Monat. Einen Monat? Der letzte Monat da an der Seite. Mhm. Von die Jungs. Ja. Zwei Wochen ist kommen wieder. 2 Wochen. Cứ đẩy trái máy trái ngồi ngoài rồi. Thoại làm xăm, có cách xăm làm xăm rồi cái đầu ép ấy ôm đến bao giờ? Mà cả ngày. Ich sag mal Guten Tag auf Vietnam. Guten Tag. Xin chào. Xin chào. Xin chào. Xin chào.
so gut. Nicht so schön. Hả? Nicht so schön. Alex Oven so, ja? Ja, gut, ist schon gut. Deine Kritik schön, ja? Hm. Man immer Haare gut besser. Ja, Genau, egal. ja. Aber man immer sauber ist gut. Ja. Frauen mag das da. Man egal, Frauen, guck, oh, schöne Mann. nicht unbedingt, aber muss sauber, weißt du? Ja, ja, klar. Vâng ơi, Tâm muốn làm con đầu đấy cho bạn được không? Làm đến chứ hôm nay tình hình nó cũng không có khách mấy đâu. Nay nó vẫn trụ tàu. Không nói gần đây. Ja, ist schon alt. Dạ, đi 50. 50 Jahre. nó phương rồi. Komm, hier schon, ja? Guck, hier. Hier. Dạ, các bạn nghe thật đi xin. Hai bốp lên. Bông- Sao bông- vào hàng ở đâu? 50 Jahre ohne Frau. Ô, nó phải đâu? Ja, Ồ, vô tay nó phải đâu? ja, schon. Geschieden. Ja. Neue Frau suchen. Ja, ich will suchen vietnamesische Frau. Nicht so spät. Hast du etwas für mich? Du hast Aufenthalt in Deutschland. so? Ja, klar. Ja? Ja. Okay. Hast du etwas für mich? Hm? Hast du etwas? Ich frage. Vietnamesische Frau? Ja. Ha? Ich frage Vietnam, wenn du hast einen Aufenthalt. Ja, in klar. Vietnam. Vietnam wohnen hier bleiben. Ja. Weißt du? Hm. Mag du auch hier, ja? Mas, diese Haare hier. Komm. Ich will wieder eine Frau suchen zum heiraten. Ja. Sie heiraten. Hm? Mit Papier. Ja klar, mit Papier. Natürlich. Viele Frau brauchen. Ha? Viele Frau brauchen Papier und Mann. Mann mit Papier ist Ja, nicht gut. Ist a German Aufenthalt. Hast du einen Mann? ja. Ah, schade. Ah, das ist dein Kind. Ah, Kind. Wie viel? Zwei? Ah, jung. Ah. Ich mag wie heißt das? Mädchen. Keine Mädchen. Ja. Schade. Keine Mädchen. Hast du Kind? Ich habe eine, Mädchen. ja, bei Mama. Ja. Ich habe eine deutsche Frau geheiratet. Ah, Und meine Tochter wohnt bei Mama. Ah, genau. Schöne Tochter, ja? Hm. Und jetzt wohne ich alleine. Mhm.
Kena man wieder. Kan ich jetzt suchen, kan ich jetzt suchen eine Frau, ja? Genau. Ah. Und jetzt Käsig ist anderer. Du musst bei Frau Gentile super. Mhm. Und du auch. Diese Chance, okay? Ja. Vietnamese Frau ist auch alles schön, ja? Weiß nicht. Ja, haben wir gesehen, viele hier. Schöne Vietnamese. Manche Mann schön, manche Mann nicht schön. Ja, nicht alles, aber mehrere. Việt Anh ơi, Việt Anh vào ăn cơm với con. Đưa anh vào lấy cơm. Bật cái gạo cà vào cho Việt Anh ăn cơm. Dạ. Cơm với canh rau đay con. Đấy, xuống ăn bát cơm ăn với canh rau đay để đi học võ mấy giờ nhỉ? Thế rồi nên 12 giờ học võ mấy giờ nhỉ? Việt Anh, con sẽ bé cua từ đây xịt rồi. Mua su học võ. Công phu sẽ bé cua từ đây xịt ở đồng bằng. Nó không cay ăn đúng. Rồi mua công phu. Ist frisch mit den Sohn Deutsch, nicht mit Doch. Vietnam. Rồi. Aber er kann auch Vietnam sprechen. Nicht sprechen, nur vorstellen. Ah. Nicht vorstellen. Nicht sprechen. Okay. Besser sprich mit Vietnam auch, wenn du so Vietnam so Urlaub machen, dann kann mit den Leuten das Vietnam sprechen. Ngồi vào bàn đi. Ngồi vào bàn. Ngồi vào bàn đấy. Dạ, cái này ngồi bàn kia kìa. Bàn dưới kia kìa, cái bàn neo dưới ấy. Cho khỏi bụi. Ngồi đấy toàn bụi. Ngồi cái bàn neo dưới ấy. Có một cái bàn con bỏ ra cho nó, cái bàn con mà để ngồi ăn cơm ấy. Công phu khai. Bỏ cái ba lô ra. Ah, schon Cất cái gut. ba lô cẩn thận Việt Anh, come on. Cất cái ba lô cẩn thận không? Việt Anh. Am mal den Rucksack zur Seite. So, Mann, bitte. Dick, Ja, hast du gut gemacht. cái này là Die Jungs da machen das schnell. Đợt trước nó làm ở bên nhà mình bên kia thằng Dung của Man cứ làm Der machen schnell, ja? Đấy là cái cho ông Lâm đúng không? Để nó dùng. Nein. Nur Spaß. Ai nhủ sợi vừa cắt chồng gọi bên chế. nó bảo là cắt bị hỏng nên là nay nó không đến bên đấy nữa dắt trong Anh cái đẩy một cái sợi bên đẩy mà. Anh đẩy nữa là em cắt chỉ bên quả bên đây chứ. nó bảo giờ nó bảo thế đấy sân nê là không lần này theo đường yes I'm here okay Schnell immer nicht schön, ja? Und alles sauber. Okay, alles gut. Nein, nur Spaß. Machen auch gut, die Jungs. Okay. Ja, mach ich. Ist auch gut. Der Junge macht auch gut. Ja, schön. Alles gut. Vielen Dank. Wie viel? Ja. Wie viel bist du? Hier gesagt 10. Ja, ist okay. Okay, gut. Wow, you were sick. Sit.
danke für das Wasser, ja? Ja. Und man kommt zu Messer. Ich habe gesagt, ich kaufe noch Wasser davon, aber nein, komm. Du machst ihn nicht Messer. Du bist weg. Nein. Weg. Dann besser schön. Ja. Genau. Du zack, sicher. Ja. Ah. Okay. Okay. Ich danke sehr. Ich komme wieder, ja? Kommt wieder. Meine Karte. Jetzt absolut. Und Telefon. Das andere? Und Telefon. Ja? Das andere passt. Ja? Wenn viele nicht, dann rufen mich an. Okay? Gut. Ja. Tschüss. Ja. Habe ich was vergessen? Nein. Bye. Tschüss. Ja, wie gesagt, mir vergessen meine Kamera. Was vergessen? Kamera. Mein Kamera. Handy. Yun. Yun. Yo, cheers. Yes. Yun guys, tapos na tayo sa paggupitan. Yun. Yan. Lalabas na tayo guys at pauwi na. Wala rin lang, hindi na akong bibilin. Wala rin akong kailangan dito. Maraming mabili dito, kailangan. Wala man akong kailangan sa ngayon. Pag may kailangan ako, dito lang ako pupunta. Tulad ng camera holder, dito ko rin nabili yun. Camera holder ko. Yan guys. Yan, mga bag, damit-damit. Yan, mga ano ng ano ba yan? Yan. Yung pang kulay-kulay. Yan, paggupitan. Yan, sapatos. Yan, mga sapatos. Yan, sapatusan. Marami dito guys. Pili ka ng marami. Sigarilyo, dyan. Sigarilyo. Yan, paggupitan. Maraming pagpipilian ng gupitan dito. Suki-suki. Saan ka may suki? Yan. Yan, restaurant. May restaurant dito. Yan, yan kung mga pagkain, mga ano, nandiyan lahat. Yan naman, restaurant. Yan. Oh, sa labas na tayo guys. Yun. Yan, restaurant dyan. Maraming tao. Yun guys. Yun. Yan, iba naman to. Yan. Bilihan ng kung ano-ano. Maraming sasakyan. Linggo ngayon, maraming bibili dito. Maraming pupunta. At dito sila bibili. Palengke ba? Palengke. Daya, restaurant naman yan. Pagkain ng Vietnam, Thailand, mga Asiatic nandito lahat. Pero masasarap din ang luto ng Vietnam. Ano ba, mga pangalan yan. Yan, mga turo-turong kainan din. Yan, turo-turong kainan. Oh, pool din. Pool din yung turo-turo. Yan. May nag-barbecuehan din. May nag-iinuman dyan. Yan, turo-turo din yan. Barbecuehan.
turo-turo. Barbecue. Yan ang parkingan, maluwang. Yun guys. At dito na tayo sa parkingan ng bike ko. At hanggang dito na lang guys. At magpapaalam na ko. Maraming salamat guys. Yun. Yun, manangalekta ng buti rin dyan. Yun. Yo, maraming salamat guys. Thanks for watching. Yo, bye-bye.